Các bạn ơi, hôm nay có chuyện nóng đây. Tin Vẫn Các, thế lực mạnh một thời ở Trung Châu, đang đứng trước nguy cơ bị xóa sổ hoàn toàn đấy. Và đoán xem ai là kẻ chủ mưu, chính là Minh Hà Minh, liên thủ với Hồn Điện, một siêu thế lực đáng sợ. Cuộc chiến này không phải dạng vừa đâu nhé. Câu chuyện bắt đầu khi Minh Hà Minh gửi chiến thư, chỉ định thời gian quyết chiến. Tin Vẫn Các cũng không thể tỏ ra nhược trước mặt thiên hạ được, nên Dược lão đại của Tin Vẫn Các, quyết định nhận trận. Lúc này đỉnh núi nơi Tin Vẫn Các đóng quân đã tập trung cả trăm cao thủ, khí tức mạnh mẽ phủ trời phủ đất. Nhưng mà không chỉ có người Tin Vẫn Các đâu, còn có cả đám người đến xem phết nữa. Ai cũng biết hai bên đã căng thẳng lắm rồi, hôm nay chắc chắn sẽ có màn đụng độ đẫm máu. Cửa không gian rạch một cái, từ trong đó xuất hiện một đám người với khí tức lạnh như băng. Dẫn đầu là một lão già tóc bạc, mặt trắng như ma, nhưng đôi mắt xanh lại toát ra khí tức già nua, đó chính là Thiên Minh lão yêu, một bán thánh cao cấp. Đi cùng là gần trăm cao thủ của Minh Hà Minh, trong đó có một nửa là đấu tôn đỉnh phong. Kinh khủng chưa? Nhưng mà chưa hết đâu, Thiên Minh lão yêu còn đòi Tin Vẫn Các phải rút khỏi đây 1000 dặm, về sau không được tranh chấp với Minh Hà Minh nữa. Nghe xong, Thải Lân, một trong 3 nữ tướng của Tin Vẫn Các, nổi đoá luôn. Ngươi đừng có nằm mơ, rút lui 1000 dặm, vậy là phạm vi thế lực của chúng ta co lại chỉ còn một nửa à? Lại còn không được tranh chấp, đấy chẳng phải là đầu hàng trắng trợn sao? Dược lão bình tĩnh quan sát, rồi vung tay lên một cái. Đột nhiên xung quanh đỉnh núi bùng lên đấu khí mạnh mẽ, tạo thành một đại trận bao vây cả đám người Thiên Minh lão yêu lơ lửng giữa không trung. Trận pháp này Tin Vẫn Các đã chuẩn bị từ trước rồi, nhưng các bạn biết không, Thiên Minh lão yêu nhìn cái trận đó, cười lạnh một tiếng, "Dược Trần, xem ra ngươi thật sự chưa thấy quan tài thì chưa rơi lệ rồi." Và rồi lão ta hét lên, "Hai vị, mời xuất hiện đi." Không gian rạch toang ra, từ trong đó xuất hiện hai cổ khí tức lạnh lẽo ngập trời. Một lão già trông như bộ xương, đó là Cốt U, nhị thiên tôn của Hồn Điện, cũng là bán thánh cao cấp. Cùng với lão ta là một gã bán thánh sơ cấp khác, hai gã bán thánh, cộng với Thiên Minh lão yêu thì là 3 người. Dược lão liền nghiến răng quyết định, Cốt U và Thiên Minh lão yêu giao cho ta đối phó, còn tên bán thánh sơ cấp kia thì 3 người Thải Lân, Thanh Lang và Tiểu Y Tiên các ngươi thay nhau ngăn chặn hắn. Tuy Dược lão cũng là bán thánh cao cấp, nhưng đánh một mình với 2 người cùng cấp, đấy là tự tìm đường chết, nhưng không còn cách nào khác rồi, phải làm thế thôi. Hai bên xông vào nhau ngay, Dược lão dốc toàn lực đánh với Thiên Minh lão yêu và Cốt U, 3 người đánh nhau trên không, mỗi cú va chạm tạo ra sóng năng lượng lan rộng hàng nghìn trượng, khiến không gian bị vặn vẹo, nứt toang ra. Ai cũng thấy rõ, Dược lão tuy mạnh nhưng sức mạnh linh hồn của lão vượt trội hơn, nên còn chiếm được thế thượng phong một chút. Nhưng mà hai tên kia chơi chiến thuật tiêu hao, cứ luân phiên tấn công, làm Dược lão mệt dần. Còn ở phía dưới, 3 nữ tướng đang đối đầu với Tam Thiên Tôn, tên bán thánh sơ cấp của Hồn Điện. Tên này tuy mới đột phá chưa lâu, nhưng vẫn là bán thánh thật sự đấy. 3 cô gái dù có bản lĩnh, có thất thải thôn thiên mãn, có đấu khí kịch độc, có viễn cổ thiên xà, nhưng trước sức mạnh tuyệt đối thì thất bại cũng chỉ là chuyện thời gian thôi. Và đúng như vậy, Thải Lân biến thành thất thải thôn thiên mãn, nhưng bị Tam Thiên Tôn một chiêu đánh bay, vảy rắn nứt toang, máu tươi tung khắp trời. Tiểu Y Tiên dùng Ách Nan độc kình, một loại độc cực mạnh, làm cả đấu khí cũng không chống nổi. Tam Thiên Tôn phải cắt bỏ cả đoạn thịt bị nhiễm độc, lộ cả xương tay trắng héo, nhưng rồi gã vẫn đánh bay cả Tiểu Y Tiên. Thanh Lân với Bích Xà Tam Hoa Đồng cũng kiên trì, nhưng cuối cùng vẫn bị áp đảo hoàn toàn. Dược lão đang đánh với 2 người, bất chợt nghe tiếng kêu đau đớn từ Thải Lân. Lão quay đầu nhìn thấy cô gái bị đánh bay, máu tươi như mưa. Trong lòng lão đau nhói, động tác chậm đi một nhịp. Thiên Minh lão yêu và Cốt U chớp lấy cơ hội, một đám hắc vụ mạnh mẽ đánh vào. Dược lão khó lòng né tránh, bị đánh bay xuống dưới, máu ửng đỏ khóe miệng. Thiên Minh lão yêu từ trên cao nhìn xuống, giọng nói tràn ngập sát ý lạnh lẽo, "Người của Tin Vẫn Các, Dược Trần đã thua, nếu các ngươi còn muốn chống trả thì lão phu cũng chẳng ngại huyết tẩy nơi này." Nghe vậy, tất cả mọi người trong tinh giới đều bị kìm hãm. Sắc mặt hầu hết cường giả của Tin Vẫn Các đều trở nên u ám và tuyệt vọng. Thiên Minh lão yêu đang định ra lệnh giết Dược lão thì một tiếng nổ báo trước từ sâu trong tinh giới vang lên, biển lửa ào ạt trào ra, cuối cùng hội tụ trên không trung. Từ trong lửa, một bóng người mặc áo đen, chân đạp sóng lửa, chậm rãi xuất hiện, đó chính là Tiêu Viêm. Hôm nay, bên trong tinh giới này, bất cứ kẻ nào không phải người của Tin Vẫn Các, giết. Giọng nói lạnh lùng quen thuộc vang vọng, cùng với đó là một loại uy áp phô thiên cái địa nhanh chóng bao phủ cả mảnh không gian. Cảm nhận được cổ uy áp này, thân thể Thiên Minh lão yêu và Cốt U đều cứng ngắc lại. Trên mặt hai người hiện lên vẻ sợ hãi, tiếng kêu khó tin vang vọng, "Đấu thánh, sao có thể?" Đúng vậy các bạn ơi, không phải bán thánh, mà là đấu thánh thật sự, nhất tinh đấu thánh. Ai cũng kinh ngạc, 2 năm trước, Tiêu Viêm mới gần đạt tới đấu tôn đỉnh phong, tại sao bây giờ lại đột phá tới đấu thánh rồi? Lại còn là đấu thánh thật sự nữa chứ, quá kinh khủng. Cốt U nghiến răng nói, "Đúng rồi, là Bồ Đế Tâm, tiểu tử này chiếm được Bồ Đế Tâm." Hắn hiểu ra rằng Tiêu Viêm đã tìm được Bồ Đề Tâm, báu vật giúp đột phá, và đã bế quan 2 năm để tu luyện. Lúc này, Tiêu Viêm hạ xuống bên cạnh Dược lão, nhìn bộ dạng thê thảm của lão già, trong mắt hiện lên sự bình tĩnh đáng sợ. Ai quen thuộc với Tiêu Viêm đều biết, ở trạng thái này hắn là đáng sợ nhất. "Ha ha, tiểu tử này, ngươi cuối cùng cũng xuất quan."
chậm thêm một chút nữa chắc ngươi thật sự phải nhặt xác cho bộ xương này rồi. Dược lão nhìn thấy Tiêu Viêm, trong mắt bùng lên sự vui mừng vô tận, phun ra mấy ngụm máu tươi mà vẫn cười to. Lão sư, xin lỗi ngài, chuyện tiếp theo cứ giao cho ta đi, Tiêu Viêm im lặng nói. Sau đó ông Dược lão bay ra, đặt lão lên thềm đá, để mấy vị trưởng lão chăm sóc. Nhìn ba người Thải Lân, Tiểu Y Tiên, Thanh Lân đều có vết máu trên khóe miệng, nhất là Thải Lân với khuôn mặt tái nhợt, máu nhuộm đẫm cả áo. Tiêu Viêm lấy một bộ áo bào đen che trên người Thải Lân, rồi đưa viên đan dược cho Tiểu Y Tiên, là do Tam Thiên Tôn của Hồn Điện làm, tên kia là một gã sơ cấp bán thánh. Tiêu Viêm gật đầu, mỉm cười nhẹ, nhưng trong nụ cười đó lại lộ ra vẻ dữ tợn và âm trầm. Thải Lân yếu ớt nói hai chữ, cẩn thận. Tiểu Y Tiên cũng lo lắng, bởi đối phương có 3 tên bán thánh đấy. Nghỉ ngơi cho tốt đi, không cần quan tâm đến những chuyện khác. Tiêu Viêm nói xong, quay người nhìn về phía 3 người trên không. Cốt U thấy thế, bắt đầu hăm dọa, Tiêu Viêm, ngươi đừng có kiêu ngạo, nhất tinh đấu thánh thì sao chứ? Có tin bây giờ ta gọi người trong tộc đến xử lý ngươi không? Nghe vậy, Tiêu Viêm giơ tay lên, một luồng dao động đáng sợ tràn ra, trong nháy mắt mảnh không gian ở nơi này liền bị bóp méo. Cứ như vậy, bất kỳ dao động không gian nào cũng không thể truyền ra ngoài. Đám người kia có muốn sử dụng quyền trục không gian để chạy trốn thì cũng không được nữa rồi. Thấy lời nói của mình ngược lại còn làm cho Tiêu Viêm phong tỏa không gian lại, sắc mặt Cốt U trở nên đen tối. Cốt U cố nén loại xúc động này, nhìn Thiên Minh lão yêu bên cạnh, hét to, còn nhìn gì nữa chứ? Các ngươi tưởng rằng bây giờ hắn có thể dễ dàng buông tha cho chúng ta hay sao? Tuy hắn là nhất tinh đấu thánh nhưng dù sao căn cơ cũng chưa vững, 3 người chúng ta liên thủ lại, hắn cũng không làm gì được chúng ta. Thiên Minh lão yêu gật đầu, lão không nói thêm gì nữa, bàn chân đạp hư không, đấu khí ngập trời tuôn ra dữ dội. Chỉ lát sau, đấu khí đã ngưng tụ thành hư ảnh khổng lồ cao đến nghìn trượng ở phía sau lão. Cốt U cùng Tam Thiên Tôn cũng vận chuyển đấu khí đến cực điểm. Thiên Minh huyết chưởng, Vạn Hồn Thiên Tỏa. Khí tức của 3 người điên cuồng tăng vọt lên, 3 đạo kình phong sắc bén ẩn chứa năng lượng cực kỳ đáng sợ trong nháy mắt chấn vỡ không gian quanh đó, giống như 3 con rồng đang giận dữ, điên cuồng rít gào lao về phía Tiêu Viêm. Đôi mắt bình tĩnh nhìn công kích đáng sợ ẩn chứa toàn bộ lực lượng của 3 người kia, Tiêu Viêm chậm rãi giơ bàn tay lên, trong con ngươi hiện lên thần thái kỳ dị. Ở thời điểm đột phá tới đấu thánh, ta có chút lĩnh ngộ, hôm nay liền lấy 3 người các ngươi để tế chiêu. Theo sau âm thanh bình thản lạnh nhạt của Tiêu Viêm, từ trong bàn tay mạnh mẽ tuôn trào ra 4 loại hỏa diễm. Trong phút chốc, 4 loại hỏa diễm nhanh chóng xoay tròn, biến thành một vòng tròn 4 màu kỳ dị to đến trăm trượng. Vòng tròn chậm rãi xoay chuyển, bên trong hiện ra màu đen u ám. Loại hắc ám này còn đen hơn, thuần túy hơn cả hắc động trong không gian. Trong đó ẩn chứa một loại mùi vị của luân hồi. Vòng tròn hình thành trong bàn tay của Tiêu Viêm, sau đó nhẹ nhàng bay ra, đánh về phía Cốt U. Chiêu này tên là Phật nộ luân hồi,